Phần 1. Chào mọi người, tối nay chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một câu chuyện mà ranh giới giữa khoa học và huyền bí gần như bị xóa nhòa. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trong một căn phòng tối, ánh đèn vàng hắt nhẹ lên những cuốn sách cổ. Bên ngoài là tiếng gió lùa qua cửa sổ, và ở đâu đó có một người có thể nhìn vào số mệnh của bạn không chỉ để dự đoán mà còn có thể thay đổi nó. Nghe giống phim đúng không? Nhưng điều đáng nói là câu chuyện này lại được kể như một sự thật. Và nếu bạn nghĩ mình hoàn toàn kiểm soát được cuộc đời thì có lẽ bạn đang đánh giá quá cao bản thân mình. Đấy vì trong một số trường hợp bạn có thể sẽ không sống sót được nếu bỏ qua những tín hiệu mà bạn không tin là tồn tại. Vì vậy, trước khi bạn cảm thấy thoải mái, hãy dành chút thời gian để thích video và đăng ký. Nhưng chỉ khi bạn thực sự thích những gì tôi làm ở đây. Và nếu bạn đang nghe câu chuyện này, hãy thử để lại vị trí và giờ địa phương của bạn ở phần bình luận. Tôi luôn tò mò, không biết chúng ta đang kết nối với nhau từ đâu trên thế giới này. Bây giờ, hãy tắt đèn, có thể bật quạt để có tiếng ồn nhẹ nhàng, và chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu hành trình tối nay. Tôi sẽ kể cho bạn nghe về một cái tên mà trong cộng đồng người Hoa ở hải ngoại được nhắc đến với sự tôn kính gần như tuyệt đối, nhưng đồng thời cũng bị nghi ngờ không kém. Một người mà có người gọi là thần y, có người gọi là đạo sĩ, và cũng có người thẳng thắn hơn gọi ông là kẻ lừa đảo cao cấp. Nghe quen không? Kiểu như mỗi lần có ai đó quá giỏi thì thế giới lập tức chia làm ba phe. Một phe tôn thờ, một phe nghi ngờ, và một phe không hiểu gì nhưng vẫn tranh luận rất hăng. Người đó tên là Nghê Hải Hạ. Trong những câu chuyện được truyền miệng, ông không chỉ là một bác sĩ trung y bình thường. Ông được cho là có thể chữa những căn bệnh mà y học hiện đại bó tay. Những ca bệnh nan y, những trường hợp mà bác sĩ nói chúng tôi đã làm hết sức, thì lại có người thì thầm thử tìm Nghê Hải Hạ xem. Đó là kiểu danh tiếng mà bạn không thể mua bằng quảng cáo. Nó giống như một thương hiệu truyền miệng, một dạng social proof trước cả khi mạng xã hội tồn tại. Và trong kinh tế học hành vi, đây được xem là một trong những yếu tố ảnh hưởng mạnh nhất đến niềm tin của con người. Khi quá nhiều người tin, bạn bắt đầu cảm thấy có lẽ họ đúng. Nhưng điều khiến câu chuyện trở nên thú vị hơn là ông không chỉ dừng lại ở y học. Người ta nói rằng Nghê Hải Hạ còn tinh thông cái gọi là ngũ thuật của đạo gia, một hệ thống bao gồm sơn, y, mệnh, tướng, bốc. Nói đơn giản thì vừa chữa bệnh, vừa xem số, vừa nhìn mặt đoán vận, lại còn có thể dự đoán tương lai. Nghe đến đây, tôi biết bạn đang nghĩ gì. Ủa, vậy là bác sĩ hay là full combo? Tôi cũng từng nghĩ vậy. Nhưng nếu bạn nhìn dưới góc độ triết học phương Đông, thì điều này lại không quá xa lạ. Trong nhiều hệ tư tưởng cổ, con người không được tách rời thành từng phần riêng biệt như cơ thể và tâm trí như cách khoa học hiện đại thường làm. Thay vào đó, mọi thứ đều liên kết thiên, địa, nhân. Đây chính là một cụm từ mà trong học thuật gọi là tam tài luận, một khái niệm cho rằng vận mệnh con người là kết quả của ba yếu tố: trời, thiên, đất, địa và con người, nhân. Và nếu bạn thay đổi được hai trong ba yếu tố này thì chỉ có thể thôi, bạn sẽ thay đổi được kết cục. Nghe có vẻ hợp lý một cách đáng ngờ. Nhưng quay lại với Nghê Hải Hạ, có một điều mà hầu như ai từng nghe về ông cũng đồng ý. Ông không giống một thầy thuốc bình thường. Cách ông nói chuyện, cách ông nhìn nhận vấn đề, thậm chí cách ông đưa ra kết luận, tất cả đều mang một sự chắc chắn gần như tuyệt đối. Kiểu như không có thể, không có chắc là, mà chỉ có sẽ như vậy. Và đây chính là điểm khiến ông trở thành một nhân vật gây tranh cãi. Bởi vì trong khoa học, sự chắc chắn tuyệt đối thường là dấu hiệu của nguy hiểm. Một bác sĩ giỏi thường sẽ nói chúng ta cần thêm xét nghiệm. Một nhà khoa học giỏi sẽ nói đây là giả thuyết. Nhưng một người nói tôi chắc chắn 100% thì hoặc là thiên tài hoặc là rất tự tin, mà hai cái này đôi khi khó phân biệt lắm. Có một giai thoại thú vị và cũng khá đời rằng nhiều người tìm đến ông không phải vì họ tin ngay từ đầu, mà vì họ hết lựa chọn. Bạn biết cảm giác đó không? Khi bạn đã thử mọi thứ, từ bác sĩ, thuốc men, đến cả mấy bài thuốc dân gian, kiểu uống nước lá gì đó, mà vẫn không khỏi. Lúc đó,
bạn sẽ bắt đầu mở lòng với những thứ mà trước đây bạn từng cười. Đó không phải là mê tín, đó là bản năng sinh tồn. Và chính trong những hoàn cảnh như vậy, cái tên Nghê Hải Hạ bắt đầu xuất hiện như một hy vọng cuối cùng. Nhưng cũng chính vì vậy, ông trở thành mục tiêu của không ít chỉ trích. Có người nói rằng những câu chuyện về ông đã bị phóng đại. Có người cho rằng đó chỉ là hiệu ứng tâm lý placebo effect, khi người bệnh tin rằng mình sẽ khỏi, nên cơ thể phản ứng theo. Và trong y học, hiệu ứng này là có thật. Tuy nhiên, cũng có những trường hợp khó giải thích hơn. Những câu chuyện mà người ta kể lại với giọng thì thầm, như thể sợ rằng nếu nói to quá, nó sẽ mất đi sự kỳ bí. Và một trong những câu chuyện như vậy bắt đầu vào một ngày đầu hè năm 1990. Một người phụ nữ, một minh tinh nổi tiếng đã tìm đến ông. Và từ khoảnh khắc đó, một chuỗi sự kiện bắt đầu diễn ra, như thể mọi thứ đã được viết sẵn từ trước. Phần 2. Danh xưng thần y gây tranh cãi. Người phụ nữ đó không phải là một người bình thường. Cô là một minh tinh nổi tiếng tại Đài Loan, từng đứng dưới ánh đèn sân khấu, quen với những tràng pháo tay và ánh nhìn ngưỡng mộ. Nhưng như bạn biết đấy, ánh hào quang không thể giải quyết mọi vấn đề, đặc biệt là những vấn đề trong hôn nhân. Thời điểm đó, cuộc sống gia đình của cô đang gặp trục trặc, không phải kiểu cãi nhau vì quên đổ rác hay không rửa bát, mà là những rạn nứt sâu hơn, khó gọi tên hơn. Và giống như nhiều người khác, khi rơi vào trạng thái bế tắc, cô bắt đầu tìm kiếm câu trả lời ở những nơi mà trước đây có thể cô chưa từng nghĩ tới. Bạn bè của cô đã nhiều lần nhắc đến một cái tên, Nghê Hải Hạ. Ông ấy xem chuẩn lắm. Nghe nói cái gì cũng trúng. Có người còn bảo ông ấy nhìn một cái là biết hết cuộc đời. Nghe xong, phản ứng đầu tiên của cô không phải là tin tưởng, mà là nghi ngờ. Kiểu nghi ngờ rất con người. Chắc lại mấy ông thầy bói nói cho vui thôi. Nhưng rồi, giống như hiệu ứng lan truyền trong tâm lý học xã hội, khi một thông tin được lặp lại đủ nhiều lần từ nhiều nguồn khác nhau, não bạn bắt đầu xem nó như một khả năng đáng cân nhắc. Cô quyết định thử một lần xem sao. Không mất gì cả, cùng lắm là tốn tiền và thêm một câu chuyện để kể với bạn bè. Ngày hôm đó, cô lái xe đến gặp Nghê Hải Hạ. Không gian nơi ông làm việc không quá hào nhoáng, không có biển hiệu lớn, không có phòng chờ sang trọng. Nếu bạn kỳ vọng một nơi giống phòng khám hiện đại với máy móc và màn hình hiển thị dữ liệu, thì bạn sẽ thất vọng. Nhưng có một điều rất rõ ràng, nơi đó có một bầu không khí rất tĩnh. Bạn biết cảm giác khi bước vào một nơi mà mọi âm thanh như bị giảm xuống một nửa không? Kiểu như thế. Cô bước vào, ngồi xuống và bắt đầu bằng cách cung cấp ngày tháng năm sinh, một thông tin cơ bản trong hầu hết các hệ thống xem mệnh phương Đông. Nghê Hải Hạ nhìn qua, chỉ một lúc thôi, và rồi sắc mặt ông thay đổi. Không phải kiểu thay đổi kịch tính như trong phim, không có nhạc nền, không có dương cận mặt, nhưng đủ để người đối diện cảm nhận được rằng có gì đó không ổn. Ông ngẩng lên, nhìn cô và nói một câu mà cô không hề mong đợi. Cô không có vấn đề gì lớn. Nghe đến đây, cô thở phào nhẹ nhõm. Nhưng trước khi cảm giác đó kịp lan rộng, nhưng chồng cô trong vòng nửa năm tới sẽ gặp đại họa. Không khí trong phòng dường như đặc lại. Bạn có thể tưởng tượng cảm giác đó không? Bạn đến để hỏi về mình, về hôn nhân, về tương lai, và người đối diện lại nói về một tai họa sắp xảy ra với người thân của bạn. Phản ứng đầu tiên của cô không phải là sợ, mà là khó chịu. Rất khó chịu. Trong đầu cô lúc đó có lẽ đang chạy một đoạn độc thoại nội tâm kiểu: tôi hỏi chuyện của tôi mà, sao lại lôi chồng tôi vào? Với lại, đại họa là cái gì? Nghe như phim vậy. Và đây là một phản ứng hoàn toàn bình thường. Trong tâm lý học, khi con người đối mặt với thông tin tiêu cực bất ngờ, họ thường có xu hướng phủ nhận hoặc phản kháng một cơ chế phòng vệ để bảo vệ cảm xúc. Cô bắt đầu nghi ngờ. Có thể ông ta đang dùng chiêu tâm lý nói những điều mơ hồ, nghiêm trọng để khiến khách hàng lo lắng, rồi sau đó dẫn dắt họ. Một chiến thuật không hiếm trong thế giới của những người hành nghề xem mệnh.
Cô nhận lấy tờ luận mệnh mà ông đưa, nhưng trong lòng gần như không còn hứng thú. Không hỏi thêm, không tranh luận. Cô chỉ đứng dậy, nói vài câu xã giao, rồi rời đi. Trước khi cô bước ra khỏi cửa, Nghê Hải Hà nói thêm một câu: nếu sau này cần giúp cứ đến tìm tôi. Nghe qua thì rất bình thường, nhưng đặt trong bối cảnh đó, nó giống như một câu chờ đợi. Kiểu như ông biết rằng cô sẽ quay lại. Và nếu bạn đang nghĩ chắc ông ấy nói vậy với ai cũng thế thì đúng, rất có thể. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Thời gian trôi qua. Một ngày, 2 ngày, một tuần. Cuộc sống của cô tiếp tục như bình thường. Những lời cảnh báo kia dần bị đẩy vào một góc của trí nhớ, nơi chứa những thứ có thể đúng, nhưng chắc là không. Cho đến một buổi tối, ngày 18 tháng 12 năm 1990. Một ngày mà cô sẽ không bao giờ quên. Chồng của cô, một doanh nhân nổi tiếng, bị bắt cóc ngay trước cửa nhà. Không phải trong phim, không phải tin đồn, mà là sự thật. Những kẻ bắt cóc hành động nhanh, gọn và chuyên nghiệp. Chúng khống chế ông, đưa đi và ngay sau đó liên lạc với gia đình. Yêu cầu 100 triệu Đài tệ. Một con số không nhỏ, ngay cả với một gia đình giàu có. Khi nhận được tin, cô gần như chết lặng. Bạn có thể tưởng tượng cảm giác đó không? Mọi thứ diễn ra quá nhanh, quá bất ngờ. Và trong khoảnh khắc hoảng loạn đó, một ký ức bật lên. Giống như một đoạn phim tua lại trong đầu. Giọng nói của Nghê Hải Hà: trong vòng nửa năm tới sẽ gặp đại họa. Lạnh sống lưng. Không còn là nghi ngờ nữa. Không còn là chắc là nói đại, mà là chuyện đó đang xảy ra. Và lúc này, trong tâm lý học có một hiện tượng gọi là retrospective coherence. Khi con người nhìn lại một sự kiện và bắt đầu thấy mọi thứ hợp lý một cách đáng sợ. Những gì trước đây bạn cho là ngẫu nhiên, giờ lại giống như dấu hiệu. Cô không còn do dự, không còn thời gian để phân tích đúng sai. Cô chỉ biết một điều, phải quay lại tìm ông. Bởi vì trong khoảnh khắc đó, Nghê Hải Hà không còn là một thầy bói đáng nghi, mà là người duy nhất đã từng nói trước điều này. Và có lẽ cũng là người duy nhất có thể giúp cô thoát khỏi nó. Phần 3. Lời tiên đoán định mệnh. Khi người phụ nữ ấy quay lại, mọi thứ đã khác. Không còn sự hoài nghi, không còn ánh mắt dò xét như lần đầu. Lần này, cô bước vào với một trạng thái hoàn toàn khác, gấp gáp, lo lắng và có phần sợ hãi. Bạn biết đấy, có những lúc con người không còn quan tâm đúng sai nữa, mà chỉ cần một thứ giải pháp. Cô gần như không giữ được bình tĩnh. Vừa gặp Nghê Hải Hà, cô lập tức xin lỗi vì thái độ trước đó. Giọng nói dồn dập, ánh mắt đầy cầu cứu. Không cần phải diễn giải quá nhiều, bởi vì tình huống đã nói lên tất cả. Những gì ông nói đã xảy ra rồi. Khoảnh khắc đó, căn phòng vẫn tĩnh như lần trước. Không có phản ứng kịch tính, không có vẻ đắc thắng kiểu tôi đã nói rồi mà. Nghê Hải Hà chỉ lắng nghe. Đây là một chi tiết khá thú vị. Nếu bạn để ý, những người thật sự tự tin vào khả năng của mình thường không cần chứng minh quá nhiều. Trong tâm lý học, điều này đôi khi được gọi là quiet authority, quyền lực im lặng. Ông không hỏi lại quá nhiều, không yêu cầu xác minh. Dường như ông đã chờ đợi tình huống này. Sau khi nghe xong, ông bắt đầu gieo quẻ. Giờ thì nếu bạn chưa quen với khái niệm này, hãy hình dung đơn giản. Đó là một phương pháp dự đoán dựa trên hệ thống kinh dịch, một dạng mô hình hóa sự biến đổi của sự vật thông qua các ký hiệu và quy luật. Trong học thuật, có người xem đây là một dạng symbolic system, hệ thống biểu tượng phản ánh cấu trúc của thế giới. Nghe hơi trừu tượng, tôi biết, nhưng đại khái là ông đang hỏi một thứ gì đó bằng một ngôn ngữ, không phải lời nói. Sau một lúc, ông đưa ra kết luận. Cứ mang tiền chuộc. Nghe có vẻ bình thường. Nhưng câu tiếp theo mới là điều khiến cô chú ý. Đừng để cảnh sát can thiệp khi giao tiền. Đây là một lời khuyên khá mạo hiểm. Nếu bạn đặt mình vào vị trí đó, bạn sẽ thấy đây không phải là một quyết định dễ dàng.
Một bên là quy trình thông thường báo cảnh sát, phối hợp điều tra. Một bên là lời khuyên từ một người mà bạn mới chỉ gặp 2 lần. Và đây chính là lúc xuất hiện một dạng xung đột nhận thức cognitive dissonance. Khi hai niềm tin hoặc lựa chọn mâu thuẫn nhau, não bạn sẽ cố gắng tìm cách hợp lý hóa một trong hai. Cô phải chọn tin vào hệ thống chính thức hay tin vào người đã dự đoán đúng tai họa này. Nghe như một câu hỏi trong phim, nhưng với cô, đó là thực tế. Cuối cùng, cô chọn làm theo lời Nghê Hải Hà. Không phải vì cô chắc chắn, mà vì cô không dám mạo hiểm. Bạn thấy không, đôi khi quyết định lớn nhất trong đời không đến từ sự tự tin, mà đến từ nỗi sợ sai. Cô liên lạc với bọn bắt cóc, chuẩn bị tiền và làm đúng như lời dặn, không để cảnh sát can thiệp vào quá trình giao tiền. Toàn bộ quá trình diễn ra trong trạng thái căng thẳng tột độ. Bạn có thể tưởng tượng từng phút trôi qua như kéo dài gấp 10 lần bình thường. Mỗi cuộc gọi, mỗi bước di chuyển đều như đi trên dây. Và rồi, điều mà cô mong chờ nhất đã xảy ra. Chồng cô được thả, an toàn, không bị thương. Không có biến cố bất ngờ. Mọi thứ diễn ra đúng như lời Nghê Hải Hà đã nói. Đến đây, bạn có thể bắt đầu đặt câu hỏi. Đây là trùng hợp hay là một dạng dự đoán thực sự? Trong học thuật có một cụm từ gọi là post-hoc rationalization, vì con người sau khi sự kiện xảy ra sẽ tìm cách lý giải nó theo hướng có ý nghĩa. Có thể chúng ta đang làm điều đó ngay lúc này. Nhưng cũng có một khả năng khác, rằng ông thực sự đã nhìn thấy một phần nào đó của tương lai. Câu chuyện này sau đó được gắn với một sự kiện có thật, vụ bắt cóc doanh nhân Ngô Đông Lượng, một vụ án từng gây chấn động Đài Loan thời điểm đó. Người phụ nữ trong câu chuyện chính là Bành Tuyết Vân, một minh tinh nổi tiếng giai đoạn cuối thập niên 70 đến đầu 80. Sau khi kết hôn với gia tộc họ Ngô, cuộc sống của cô không hề dễ dàng. Xuất thân từ giới giải trí khiến cô không được gia đình chồng coi trọng. Có thời điểm, cô thậm chí không được ngồi cùng bàn ăn. Nghe có vẻ hơi cổ hủ, nhưng trong nhiều gia đình truyền thống, những quy tắc vô hình như vậy vẫn tồn tại. Và rồi, sau vụ việc này, khi cô một mình xử lý tình huống, cứu được chồng, mọi thứ thay đổi. Cô không còn là cô diễn viên, mà trở thành người đã bảo vệ gia đình. Một bước ngoặt không chỉ về mặt cá nhân, mà còn về vị trí trong một hệ thống xã hội. Đây là một ví dụ khá điển hình cho khái niệm status transformation, sự thay đổi vị thế xã hội sau một sự kiện quan trọng. Nhưng điều khiến câu chuyện này trở nên đáng suy nghĩ hơn không chỉ là việc ông dự đoán đúng, mà là cách ông đưa ra giải pháp. Không phức tạp, không huyền bí, chỉ là một quyết định cụ thể trong một thời điểm cụ thể. Và nó đã thay đổi kết cục. Từ đây, danh tiếng của Nghê Hải Hà bắt đầu lan rộng hơn. Không còn là những lời đồn nhỏ lẻ, mà là những câu chuyện có thật, có nhân vật, có kết quả rõ ràng. Và bạn biết điều gì xảy ra khi một câu chuyện như vậy lan ra không? Nó không chỉ được kể lại, nó được thêu dệt thêm. Một chi tiết trở thành hai, một câu chuyện trở thành huyền thoại. Và dần dần, hình ảnh của một con người bắt đầu vượt ra khỏi thực tế, trở thành biểu tượng. Nhưng để hiểu vì sao một người như Nghê Hải Hà lại có thể trở thành như vậy, chúng ta cần quay lại xa hơn, rất xa, về một ngôi làng nhỏ ở Triết Giang, nơi mà, theo lời kể, mọi thứ đã được sắp đặt từ trước. Phần 4. Vụ bắt cóc chấn động Đài Loan. Ngôi làng đó không phải là một nơi đặc biệt, ít nhất là nếu bạn nhìn bằng mắt thường. Một vùng quê yên bình thuộc thành phố Thụy An, tỉnh Triết Giang. Những con đường nhỏ, những mái nhà cũ và nhịp sống chậm rãi mà nếu bạn ở đó vài ngày, có thể bạn sẽ bắt đầu quên mất wifi là gì. Nhưng trong ký ức của người dân địa phương, nơi này lại gắn liền với một câu chuyện. Một câu chuyện đã tồn tại suốt hàng trăm năm. Người ta kể rằng, vào thời nhà Minh, một nhân vật nổi tiếng Lưu Bá Ôn đã từng đi ngang qua vùng này. Ông không chỉ là một mưu sĩ, mà còn được xem là người tinh thông phong thủy.
thiên văn và những thứ mà ngày nay chúng ta có thể gọi là khoa học chưa được chứng minh. Trong một lần dừng chân, ông đã nói với dân làng một câu: ở đây có một vùng đất gọi là Kim Tước Cẩm Lý. Nếu ai tìm được và dùng làm mộ tổ, thì con cháu đời sau sẽ xuất hiện danh y. Nghe giống như một lời tiên tri. Nhưng vấn đề là không ai biết vùng đất đó ở đâu. Và thế là câu chuyện trở thành truyền thuyết. 300 năm trôi qua, không ai tìm thấy, không ai xác nhận, và cũng không ai thật sự quên. Trong nghiên cứu văn hóa, đây là một ví dụ điển hình của collective memory, ký ức tập thể. Những câu chuyện được truyền qua nhiều thế hệ, không cần bằng chứng cụ thể, nhưng vẫn tồn tại như một phần của bản sắc cộng đồng. Và rồi, vào những năm 1930, một sự việc xảy ra. Ông nội của Nghê Hải Hà khi đó đang ở nhà, bỗng có người chạy đến báo tin: mộ tổ nhà ông có chuyện rồi. Bạn biết kiểu tin này không? Nghe là đã thấy không ổn rồi. Ông vội vàng hỏi lại, và câu trả lời nhận được càng kỳ lạ hơn. Người ta nói rằng ban đêm, từ mộ tổ nhà họ nghe phát ra những âm thanh lạ ồn ào không dứt. Một số người tò mò đã tự ý phá cửa gỗ của phần mộ để kiểm tra. Và những gì họ thấy bên trong không giống bất kỳ điều gì họ từng gặp. Trong huyệt mộ, nước đọng lại. Không phải một ít, mà là đủ để có một con cá chép đang bơi. Một con cá chép cẩm lý. Còn trên quan tài đã mục nát theo thời gian, lại có một con chim sẻ màu vàng kim đang đậu. Nếu bạn đang nghĩ sao nghe như truyện cổ tích vậy, thì tôi cũng từng nghĩ vậy. Nhưng hãy thử đặt mình vào bối cảnh lúc đó. Một ngôi mộ, nước, cá, chim vàng không phải thứ bạn mong đợi khi mở một cánh cửa gỗ cũ kỹ. Theo lời kể, khi cánh cửa bị mở ra, hai sinh vật đó dường như phản ứng. Con chim vỗ cánh bay lên trời, biến mất. Con cá thì nhảy khỏi nước, rơi xuống đất, rồi quẩy mạnh đến mức vượt qua cả ngọn đồi gần đó trước khi biến mất. Nghe có vẻ phi lý. Nhưng trong biểu tượng học phương Đông, chim vàng, kim tước và cá chép cẩm lý đều mang ý nghĩa rất đặc biệt liên quan đến may mắn, thăng tiến và sự chuyển hóa. Khi hai biểu tượng này cùng xuất hiện và rồi cùng biến mất, người ta bắt đầu liên kết với lời tiên tri năm xưa: kim tước cẩm lý. Và đột nhiên, mọi thứ dường như khớp lại. Đây chính là cái mà trong khoa học nhận thức gọi là pattern recognition, khuynh hướng của não bộ trong việc tìm ra ý nghĩa từ các sự kiện rời rạc. Nhưng cũng chính vì vậy, nó có thể dẫn đến hai hướng. Hoặc là bạn phát hiện ra một quy luật thật sự, hoặc là bạn tự tạo ra một câu chuyện hợp lý. Ông nội của Nghê Hải Hà khi nghe tin thì lập tức chạy ra kiểm tra. Ông không phải là người mê tín mù quáng, nhưng cũng không phải là người bỏ qua hoàn toàn những dấu hiệu như vậy. Sau khi kiểm tra, ông thấy mộ bị đọng nước, quan tài đã mục, nhưng không có dấu hiệu bị xâm phạm nghiêm trọng. Ông cho người lấp lại mộ. Và từ đó, nơi này được gọi là mộ Kim Tước. Ngọn đồi nơi con cá biến mất thì được gọi là đồi Cẩm Lý. Tên gọi vẫn tồn tại cho đến ngày nay. Một chi tiết nhỏ, nhưng nếu bạn để ý, nó cho thấy cách mà một sự kiện, dù có thật hay không, có thể trở thành một phần của địa lý và ký ức. Từ đây, câu chuyện về danh y tương lai trong dòng họ Nghê bắt đầu được nhắc lại. Không phải như một điều chắc chắn, mà như một khả năng. Một seed belief, niềm tin hạt giống được gieo vào tâm trí nhiều thế hệ. Và trong tâm lý học, những niềm tin như vậy có thể ảnh hưởng rất lớn đến cách con người định hướng cuộc đời. Nếu bạn lớn lên với việc được nghe rằng gia đình mình sẽ có một người đặc biệt, thì dù bạn có tin hay không, nó vẫn sẽ nằm đâu đó trong suy nghĩ của bạn, chờ một cơ hội để trở thành hiện thực. Nhiều năm sau, con trai của ông nội Nghê Chí Lăng sang Đài Loan học tập, làm việc trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển nông nghiệp. Ông là một người học thức cao, nhưng không theo con đường trung y. Lời tiên tri vẫn chưa ứng nghiệm. Cho đến thế hệ tiếp theo,
Năm 1954, Nghê Hải Hạ ra đời, con trai thứ hai trong gia đình. Một đứa trẻ mà vào thời điểm đó không ai có thể biết rằng sẽ trở thành nhân vật mà hàng chục năm sau người ta sẽ tranh luận không ngừng. Và nếu bạn nghĩ rằng hành trình của ông bắt đầu bằng một sự kiện lớn lao, một biến cố đặc biệt thì không. Nó bắt đầu từ một cuốn sách và một cơn đau bụng kinh. Nghe hơi bất ngờ đúng không? Nhưng đôi khi, những bước ngoặt lớn nhất trong đời lại đến từ những chuyện rất nhỏ. Phần 5. Nguồn gốc gia tộc kỳ lạ. Câu chuyện bắt đầu không hề hoành tráng. Không có dấu hiệu thiên tài từ nhỏ, không có cảnh đứa trẻ nhìn lá cây rồi ngộ ra chân lý vũ trụ. Nếu bạn đang chờ một khởi đầu kiểu như vậy thì có lẽ bạn sẽ hơi hụt hẫng. Bởi vì, như nhiều câu chuyện thật khác, mọi thứ bắt đầu từ một vấn đề rất đời thường. Chị gái của Nghê Hải Hạ Nghê Đảo, từ khi bước vào tuổi dậy thì gặp phải một vấn đề mà rất nhiều phụ nữ từng trải qua, đau bụng kinh. Nhưng trường hợp của cô không phải mức khó chịu nhẹ, mà là đau đến mức ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt hàng ngày. Bạn biết đấy, vào thời điểm đó, việc đi khám bệnh, đặc biệt là những vấn đề nhạy cảm, không phải lúc nào cũng dễ dàng. Sự e ngại, xấu hổ và cả những rào cản xã hội khiến nhiều người chọn cách chịu đựng. Và trong một khoảnh khắc khá ngẫu hứng, chị gái ông nảy ra một ý tưởng. Hay là để em thử xem. Nghe hơi liều, đúng không? Một học sinh trung học chưa qua đào tạo y khoa, được giao nhiệm vụ chữa bệnh. Nếu là thời nay, chắc đã có cả một bài báo kiểu gia đình giao phó sức khỏe cho học sinh, chuyện gì đang xảy ra vậy? Nhưng trong bối cảnh đó, điều này lại không quá bất thường. Cô đi đến hiệu sách, mua một bời sách tên là Y Tông Kim Giám, một bộ y thư cổ điển được biên soạn dưới triều Càn Long do các thái y chỉnh lý. Nếu bạn chưa từng nghe qua, thì đây không phải là sách nhập môn dễ hiểu. Nó giống kiểu bạn vừa học xong lớp 10 và ai đó đưa cho bạn một cuốn sách y khoa cấp độ chuyên sâu rồi bảo, đọc đi, chắc hiểu mà. Nghe hơi tham vọng, nhưng đó chính là điều đã xảy ra. Nghê Hải Hạ nhận cuốn sách và bắt đầu đọc. Ở đây có một chi tiết thú vị, ông không được đào tạo chính quy, không có giáo viên hướng dẫn, không có hệ thống bài bản, chỉ có sách và sự tò mò. Trong khoa học giáo dục, có một khái niệm gọi là self-directed learning, học tập tự định hướng. Những người có khả năng này thường học rất nhanh, bởi vì họ không bị giới hạn bởi khuôn khổ. Nhưng đồng thời cũng rất dễ đi sai hướng. Và trong trường hợp này, điều khiến người ta bất ngờ là sau khoảng 3 tháng, ông thực sự tìm ra một phương thuốc. Không phải kiểu đoán đại, mà là một toa thuốc có cấu trúc, có logic theo hệ thống trung y. Ông viết lại, đưa cho chị gái, dặn cách sắc thuốc, cách uống. Và chị gái ông làm theo. Không nghi ngờ, không kiểm chứng thêm. Nếu bạn đang nghĩ sao tin vậy thì đúng, đây là một quyết định khá can đảm. Nhưng đôi khi bạn đã thử nhiều thứ mà không hiệu quả, bạn sẽ sẵn sàng thử cả những thứ nghe không hợp lý lắm. Và rồi, sau 3 tháng uống thuốc, cơn đau biến mất. Không phải giảm, mà là hết hẳn. Một kết quả mà nếu đặt trong bối cảnh hiện đại, chắc chắn sẽ cần rất nhiều kiểm chứng. Nhưng với họ, lúc đó, nó là một sự thật. Và đây chính là khoảnh khắc quan trọng. Không chỉ vì bệnh được chữa, mà vì niềm tin được hình thành. Bạn có thể tưởng tượng cảm giác của một học sinh khi lần đầu tiên chữa khỏi bệnh cho người thân không? Đó không chỉ là sự vui mừng, mà là một dạng xác nhận. Có thể mình làm được. Trong tâm lý học, đây được gọi là self-efficacy, niềm tin vào khả năng của bản thân. Và một khi niềm tin này được kích hoạt, nó có thể thay đổi hoàn toàn hướng đi của một con người. Từ một cậu học sinh thích nhạc rock vân, ông từng muốn trở thành ca sĩ, chơi guitar, sáng tác nhạc, đột nhiên chuyển hướng sang trung y. Nghe như plot twist trong phim, nhưng lại là thật. Và nếu bạn nghĩ rằng
ông ngay lập tức trở thành cao thủ thì không. Đây chỉ là bước khởi đầu. Một bước khởi đầu đủ để mở ra một con đường mới. Sau sự kiện này, Nghê Hải Hà bắt đầu đọc thêm nhiều sách y học cổ. Không chỉ để chữa bệnh mà để hiểu hệ thống phía sau. Tại sao phương thuốc đó hiệu quả? Cơ chế là gì? Nguyên lý nằm ở đâu? Đây là điểm khác biệt giữa một người may mắn đúng và một người bắt đầu xây dựng tri thức. Và nếu bạn để ý, trong hầu hết các lĩnh vực, những người đi xa không phải là người thành công một lần, mà là người hiểu vì sao mình thành công. Tuy nhiên, vẫn có một câu hỏi. Một câu hỏi mà đến giờ vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng. Liệu việc ông chữa khỏi bệnh cho chị gái là kết quả của kiến thức hay là một sự trùng hợp? Trong nghiên cứu khoa học, một trường hợp đơn lẻ không đủ để kết luận. Nhưng trong cuộc sống, một trường hợp đôi khi là tất cả. Bởi vì nó thay đổi cách bạn nhìn thế giới. Và với Nghê Hải Hà, từ khoảnh khắc đó, Trung y không còn là một cuốn sách, mà trở thành một con đường. Một con đường mà càng đi sâu, ông càng nhận ra nó không chỉ liên quan đến cơ thể, mà còn liên quan đến một thứ lớn hơn. Một thứ mà sau này ông gọi là mệnh, phần 6, tuổi thơ và bước ngoặt định mệnh. Nếu câu chuyện dừng lại ở việc một cậu học sinh tự học rồi chữa được bệnh, thì có lẽ Nghê Hải Hà chỉ trở thành một bác sĩ trung y giỏi, chứ chưa chắc đã trở thành một nhân vật gây tranh cãi như sau này. Bởi vì điều thật sự định hình con đường của ông không chỉ là kiến thức, mà là những người ông gặp. Trong cuộc đời của Nghê Hải Hà có hai cái tên được nhắc đến như những cột mốc sống: Chu Tả Vũ và Từ Tế Dân. Nghe tên thôi đã thấy có vẻ không phải kiểu người bình thường. Chu Tả Vũ xuất thân từ một gia đình nhiều đời hành nghề y. Ông được đào tạo bài bản, từng học tại Đại học Sư phạm Bắc Kinh, một nền tảng học thuật rất vững. Sau đó, do biến động thời cuộc, ông sang Đài Loan và tiếp tục hành nghề. Từ Tế Dân thì lại là một danh y nổi tiếng ở Thượng Hải, sau này cũng mở y quán tại Đài Loan. Điểm chung của hai người này đều rất giỏi châm cứu. Và đây chính là nơi mà câu chuyện bắt đầu trở nên thú vị hơn. Ban đầu, Nghê Hải Hà không quá coi trọng châm cứu. Ông nghĩ rằng việc dùng vài cây kim để chữa bệnh nghe có vẻ không đáng tin lắm. Bạn thấy quen không? Kiểu suy nghĩ rất hiện đại, không có thuốc, không có máy móc, chỉ có kim thì làm sao hiệu quả? Tôi cũng từng nghĩ vậy. Cho đến khi ông tận mắt chứng kiến một cảnh. Một bệnh nhân bị đau lưng. Không phải kiểu đau nhẹ, mà là đau đến mức ảnh hưởng đến sinh hoạt. Chu Tả Vũ tiến hành châm cứu. Chỉ vài phút, cơn đau biến mất ngay tại chỗ. Không cần thời gian chờ, không cần liệu trình dài, chỉ là hết. Nghe giống quảng cáo đúng không? Nhưng theo lời kể của Nghê Hải Hà, đó là khoảnh khắc khiến ông thay đổi hoàn toàn cách nhìn. Trong khoa học có một khái niệm gọi là paradigm shift, sự thay đổi mô hình nhận thức. Khi bạn chứng kiến một điều đi ngược lại với niềm tin cũ, bạn buộc phải điều chỉnh lại cách hiểu của mình. Và đó chính là điều đã xảy ra. Từ chỗ nghi ngờ, ông bắt đầu tin. Không phải tin mù quáng, mà là tin dựa trên trải nghiệm. Sau đó, ông bắt đầu học châm cứu một cách nghiêm túc. Không chỉ học kỹ thuật, mà học cả những thứ nằm ngoài kỹ thuật. Bởi vì, theo lời kể, Chu Tả Vũ không chỉ dạy cách đặt kim. Ông còn truyền lại một thứ gọi là Quỷ môn thập tam châm. Nghe tên thôi đã thấy hơi rùng mình rồi. Đây là một phương pháp châm cứu đặc biệt, được cho là dùng để điều trị các vấn đề liên quan đến tâm thần, những trạng thái mà ngày xưa người ta gọi là bách tạp. Nếu dịch sang ngôn ngữ hiện đại, có thể liên quan đến các rối loạn như lo âu, trầm cảm, mất ngủ hoặc những trạng thái tâm lý bất thường. Nhưng điều khiến phương pháp này khác biệt không chỉ là mục đích, mà là cách người ta nhìn nhận nguyên nhân. Trong quan niệm cổ, những vấn đề về tâm thần không chỉ là bệnh,
mà có thể liên quan đến những yếu tố vô hình. Và người thực hiện châm cứu trong trường hợp này không chỉ là bác sĩ, mà giống như một người đứng giữa hai thế giới. Nghe có vẻ hơi huyền. Và đây chính là điểm mà nhiều tranh luận học thuật xuất hiện. Một số người cho rằng đây chỉ là cách diễn giải mang tính văn hóa, một dạng symbolic framework để hiểu về các rối loạn tâm lý. Trong khi đó, những người khác lại tin rằng có những thứ mà khoa học hiện đại chưa giải thích được. Và Nghê Hải Hạ đứng ở giữa. Ông không hoàn toàn bác bỏ, nhưng cũng không hoàn toàn chấp nhận một cách mù quáng. Cho đến khi ông trải qua một sự việc. Một sự việc mà nếu bạn nghe kể, có thể bạn sẽ nghĩ chắc thêm thắt thôi. Nhưng với ông, đó là trải nghiệm trực tiếp. Một ngày, khi ông còn đang theo học, có một nam sinh viên đến điều trị. Cậu này học thể dục, sức khỏe tốt, nhưng lại gặp một vấn đề rất lạ. Đau dữ dội ở một huyệt vị hội âm. Đã đi khám Tây y, không phát hiện gì bất thường. Không có tổn thương, không có dấu hiệu bệnh lý rõ ràng, nhưng cơn đau vẫn ở đó. Chu Tả Vũ yêu cầu Nghê Hải Hạ châm vào một huyệt khác liệt huyết. Theo lý thuyết, huyệt này có liên hệ với mạch nhâm và có thể ảnh hưởng đến vùng hội âm. Kim được đặt, cơn đau biến mất, nhưng khi rút kim ra, cơn đau quay lại, y hệt, không giảm, không thay đổi. Một tình huống mà với Nghê Hải Hạ lúc đó hoàn toàn mới. Bạn có thể tưởng tượng cảm giác đó không? Bạn làm đúng kỹ thuật, kết quả có, nhưng không giữ được. Giống như bạn sửa một lỗi phần mềm, chạy thì được, nhưng cứ restart là lỗi lại xuất hiện. Rất khó chịu, rất khó hiểu, và cũng rất kích thích trí tò mò. Ông quay sang hỏi thầy. Chu Tả Vũ không trả lời ngay, mà hỏi lại bệnh nhân. Cậu bắt đầu đau từ khi nào? Một câu hỏi tưởng chừng đơn giản, nhưng lại mở ra một câu chuyện hoàn toàn khác. Phần 7. Lần chữa bệnh đầu tiên gây kinh ngạc. Câu trả lời của nam sinh viên không nằm trong giáo trình y học. Cậu ngập ngừng một chút rồi kể lại. Vài ngày trước, cậu cùng bạn bè đi bắt tôm, câu cá ở một cái ao nhỏ. Một hoạt động rất bình thường, kiểu tụ tập bạn bè, vừa làm vừa nói chuyện linh tinh, thỉnh thoảng còn đùa nhau kiểu ai bắt ít nhất thì bao nước mía. Nhưng vào buổi tối hôm đó, khi đang đứng dưới nước, cậu cảm thấy có ai đó đẩy mình từ phía sau. Không mạnh, nhưng đủ để cậu mất thăng bằng và ngồi phịch xuống nước. Cậu quay lại, không có ai. Nghĩ là bạn bè đùa, cậu cũng không để ý nhiều. Nhưng từ hôm đó, cơn đau bắt đầu. Ban đầu nhẹ, sau đó tăng dần, đến mức không thể chịu nổi. Nghe xong, nếu bạn là bác sĩ Tây y, có thể bạn sẽ nghĩ đến những khả năng như co thắt cơ, viêm nhẹ hoặc một dạng rối loạn thần kinh. Nhưng Chu Tả Vũ lại nghĩ theo hướng khác. Ông yêu cầu Nghê Hải Hạ sử dụng quỷ môn thập tam châm. Đây không phải là một kỹ thuật thông thường. Nó bao gồm việc châm vào 13 huyệt vị đặc biệt, mỗi huyệt đều mang một cái tên bắt đầu bằng chữ quỷ như quỷ cung, quỷ phong, quỷ lộ. Nghe tên thôi đã thấy không giống giáo trình y khoa hiện đại. Nhưng điều quan trọng không nằm ở cái tên, mà là cách tiếp cận. Thay vì chỉ xem đây là một vấn đề cơ thể, phương pháp này coi đó là một trạng thái cần được giải. Một dạng mất cân bằng, không hoàn toàn hữu hình. Nghê Hải Hạ bắt đầu châm. Kim thứ nhất, không có gì đặc biệt. Kim thứ hai, vẫn bình thường. Đến kim thứ 7, một điều xảy ra. Ông nghe thấy một giọng nói. Không phải từ bệnh nhân, không phải từ thầy, mà là một giọng nữ rất rõ vang lên bên tai. Chuyện này không liên quan đến ông, đừng xen vào. Nếu bạn đang nghe đến đây và nghĩ chắc là do căng thẳng quá nên tưởng tượng thôi, thì đó là một phản ứng hoàn toàn hợp lý.
Trong tâm lý học, hiện tượng nghe thấy âm thanh không có nguồn thực có thể liên quan đến trạng thái căng thẳng, mệt mỏi hoặc sự tập trung cao độ. Nhưng điều khiến tình huống này trở nên khác biệt là phản ứng của Nghê Hải Hạ. Ông không cố giải thích, không cố kiểm chứng. Ông rút kim ngay lập tức. Một quyết định rất nhanh, gần như theo bản năng. Sau đó, Chu Tả Vũ bảo ông ra ngoài hỏi bệnh nhân một câu: cậu có vướng mắc tình cảm gì không? Một câu hỏi không liên quan trực tiếp đến triệu chứng, nhưng lại chạm vào một tầng khác. Nam sinh viên im lặng một lúc rồi nói một câu: tôi phải về thăm cô ấy. Câu nói này nếu nghe qua có thể không có gì đặc biệt, nhưng trong bối cảnh đó nó giống như một mảnh ghép. 2 ngày sau, cậu quay lại và kể lại toàn bộ câu chuyện. Khi còn học cấp 3, cậu từng có một mối quan hệ tình cảm sâu đậm với một cô gái ở quê. Họ gắn bó, thân thiết, thậm chí đã vượt qua giới hạn của một mối quan hệ học trò. Nhưng sau khi đỗ đại học ở Đài Bắc, cậu cắt đứt liên lạc, không giải thích, không quay lại. Cô gái không chịu nổi và đã chọn cách kết thúc cuộc đời mình. Nghe đến đây, không khí chắc chắn đã thay đổi. Không còn là một ca bệnh đơn giản nữa, mà là một câu chuyện có hậu quả. Nam sinh viên kể rằng khi cậu về quê đúng vào ngày giỗ của cô gái, cậu đã đến trước linh cữu, ngồi rất lâu, ăn năn, im lặng, rồi ngủ thiếp đi. Trong giấc mơ, cậu thấy từ cơ thể mình, từ huyệt hội âm chảy ra rất nhiều thứ đen nặng và có cả lá cây. Những hình ảnh không dễ giải thích, nhưng lại rất cụ thể. Ngày hôm sau, khi tỉnh dậy, cơn đau biến mất hoàn toàn, không cần chăm cứu thêm, không cần thuốc, chỉ là hết. Câu chuyện này nếu nhìn dưới góc độ tâm lý học hiện đại có thể được giải thích như một dạng psychosomatic relief. Khi một vấn đề tâm lý được giải tỏa, cơ thể cũng phản ứng theo. Nhưng nếu nhìn theo cách của Chu Tả Vũ và Nghê Hải Hạ, thì đó là một sự giải kết, một điều gì đó đã được tháo gỡ. Dù bạn tin theo cách nào thì có một điều không thể phủ nhận: trải nghiệm này đã ảnh hưởng rất lớn đến Nghê Hải Hạ. Không chỉ vì kết quả, mà vì cách nó xảy ra. Nó không nằm hoàn toàn trong y học, nhưng cũng không hoàn toàn nằm ngoài. Nó ở giữa. Và chính cái ở giữa đó khiến ông bắt đầu suy nghĩ rằng có lẽ để hiểu con người, chỉ một hệ thống là chưa đủ. Sau sự kiện này, thái độ của ông thay đổi rõ rệt. Ông không còn xem châm cứu là vài cây kim, mà là một hệ thống phức tạp liên quan đến cả cơ thể, tâm lý và có thể là những thứ mà chúng ta chưa có từ để gọi tên. Ông bắt đầu học sâu hơn, không chỉ về kỹ thuật, mà về nguyên lý, về cách mà các hệ thống cổ đại nhìn nhận con người. Và từ đó, một ý tưởng dần hình thành rằng y học không thể tách rời khỏi mệnh. Và nếu muốn chữa bệnh một cách triệt để, có lẽ cần hiểu cả hai. Phần 8. Hai người thầy và bí thuật châm cứu. Sau trải nghiệm đó, nếu bạn hỏi Nghê Hải Hạ rằng ông tin vào điều gì, có lẽ câu trả lời sẽ không còn đơn giản như trước nữa. Ông không còn đứng hoàn toàn ở phía khoa học theo nghĩa hiện đại, nhưng cũng không trôi hẳn sang phía huyền học một cách mù quáng. Ông bắt đầu xây dựng một con đường ở giữa. Một con đường mà, theo cách nói của ông, phải hiểu được cả thiên, địa, nhân. Nghe thì có vẻ triết lý, nhưng nếu bóc tách ra, nó lại khá logic. Thiên là những yếu tố không thể thay đổi, thời điểm sinh ra, hoàn cảnh ban đầu. Địa là môi trường sống, nơi bạn ở, những tác động bên ngoài. Nhân là cách bạn suy nghĩ, hành động, lựa chọn. 3 yếu tố này kết hợp lại tạo thành cái mà chúng ta gọi là vận mệnh. Trong học thuật, đây có thể được xem là một dạng holistic system, hệ thống toàn diện, nơi các yếu tố không tồn tại độc lập mà tương tác liên tục.
Và từ góc nhìn này, Nghê Hải Hà bắt đầu mở rộng việc học. Không chỉ dừng lại ở y học, mà tiến sang một lĩnh vực khác, mệnh lý. Nếu bạn nghe đến đây và nghĩ bắt đầu đi xem bói rồi thì cũng không sai. Nhưng với ông, nó không phải là bói theo kiểu đoán mò, mà là một hệ thống. Một hệ thống có cấu trúc, có quy tắc và ít nhất theo cách ông nhìn có thể học được. Trong thời gian học đại học, Nghê Hải Hà theo học khoa chính trị tại Đại học Đông Ngô. Một lựa chọn khá bất ngờ nếu bạn nghĩ ông sẽ theo ngành y. Nhưng chính trong giai đoạn này, ông lại có điều kiện tiếp xúc với nhiều loại sách khác nhau. Không bị giới hạn, không bị định hướng. Và thế là ông bắt đầu đọc rất nhiều tử vi, phong thủy, nhân tướng học, kinh dịch, thậm chí cả những hệ thống dự đoán phức tạp như kỳ môn độn giáp. Nếu bạn chưa từng nghe qua mấy cái này thì cứ tưởng tượng đơn giản đây là những framework cổ đại để hiểu thế giới và dự đoán sự thay đổi. Có người xem đây là khoa học cổ, có người xem là mê tín, và cũng có người như Nghê Hải Hà xem nó như một công cụ. Trong thời gian này, ông bắt đầu thử nghiệm, không phải trên bệnh nhân, mà trên bạn học. Bạn có thể tưởng tượng cảnh đó không? Một nhóm sinh viên ngồi nói chuyện và một người trong số đó bắt đầu xem mệnh cho người khác. Ê, tao có nên theo đuổi cô kia không? Không, bỏ đi. Ủa sao biết? Không hợp. Nghe giống mấy cuộc nói chuyện ở quán cà phê. Nhưng điều khiến mọi người chú ý là độ chính xác. Không phải lúc nào cũng đúng, nhưng đủ nhiều để người ta bắt đầu để ý. Một người hỏi về kỳ thi. Ông nhìn rồi nói trượt 4 môn. Nghe xong chắc ai cũng muốn nghỉ chơi. Nhưng rồi kết quả đến, và đúng. Những lần như vậy lặp đi lặp lại tạo ra một thứ rất mạnh. Danh tiếng, không cần quảng cáo, không cần PR, chỉ cần đúng nhiều lần. Trong kinh tế học hành vi, đây được gọi là reputation. Lúc một vòng lặp nơi kết quả tốt tạo ra niềm tin tạo ra nhiều cơ hội hơn, và nhiều cơ hội hơn lại tạo ra thêm kết quả. Và Nghê Hải Hà bắt đầu bước vào vòng lặp đó. Nhưng bước ngoặt thực sự đến vào năm 1975. Một năm mà, theo ông, có điều gì đó không ổn. Đầu năm đó, ông tự gieo một quẻ. Không phải cho người khác, mà cho thời cuộc. Kết quả khiến ông chú ý. Ông nói với bạn học, năm nay, một nhân vật lớn tuổi hợi có thể sẽ không qua khỏi. Thời điểm là tháng 4. Nghe qua thì có vẻ chung chung. Nhưng nếu bạn đặt vào bối cảnh Đài Loan lúc đó, thì danh sách nhân vật lớn tuổi hợi không nhiều. Và một cái tên nổi bật là Tưởng Trung Chính, hay còn gọi là Tưởng Giới Thạch. Lúc đó, ông vẫn là một nhân vật có ảnh hưởng rất lớn. Và việc dự đoán cái chết của một người như vậy không phải chuyện nhỏ. Tin đồn bắt đầu lan. Từ sinh viên, đến giảng viên, rồi đến những người có vị trí cao hơn. Bạn biết tốc độ lan truyền của tin đồn không? Không cần Internet, chỉ cần đủ sốc. Và đây là một ví dụ điển hình. Đến tháng 4 năm 1975, Tưởng Trung Chính qua đời. Thông tin được xác nhận. Và ngay lập tức mọi người nhớ lại. Có người đã nói trước. Đó là Nghê Hải Hà. Từ đây, danh tiếng của ông không còn giới hạn trong phạm vi trường học, mà bắt đầu lan rộng ra ngoài. Không còn là cậu sinh viên biết xem mệnh, mà là người dự đoán được sự kiện lớn. Một bước nhảy, không chỉ về quy mô, mà về cách người ta nhìn nhận ông. Tuy nhiên, cũng từ đây, tranh cãi bắt đầu xuất hiện. Có người nói trùng hợp thôi. Có người nói thông tin nội bộ bị lộ. Có người nói đoán mò mà trúng. Và cũng có người bắt đầu tin rằng ông thực sự có khả năng đặc biệt. Đây là một ví dụ rất rõ của confirmation bias, khi con người chọn tin vào những gì phù hợp với niềm tin của mình.
Nếu bạn đã tin, bạn sẽ thấy đây là bằng chứng. Nếu bạn không tin, bạn sẽ tìm cách giải thích khác. Và Nghê Hải Hà đứng giữa hai luồng đó, không giải thích quá nhiều, không tranh luận công khai, chỉ tiếp tục làm việc của mình. Nhưng từ thời điểm này, có một điều chắc chắn: ông không còn là một người bình thường nữa. Và con đường phía trước sẽ không còn đơn giản như trước. Phần 9. Quỷ môn thập tam châm. Sau năm 1975, nếu bạn hỏi Nghê Hải Hà rằng ông là ai, có lẽ chính ông cũng sẽ không trả lời một cách rõ ràng. Là sinh viên, là người học y, hay là một người bắt đầu được gọi là thần toán. Danh xưng đến nhanh, nhưng danh tính thì chưa kịp định hình. Và rồi, giống như nhiều thanh niên thời đó, ông nhập ngũ. Một bước chuyển mà nếu nhìn bề ngoài có vẻ không liên quan gì đến y học hay mệnh lý, nhưng đôi khi chính những môi trường không liên quan lại trở thành nơi kiểm chứng rõ ràng nhất. Ông được phân về Mã Tổ, một khu vực quân sự đặc biệt. Ở đó, điều kiện không quá đầy đủ. Không có phòng khám hiện đại, không có đội ngũ bác sĩ chuyên sâu, nhưng lại có rất nhiều người cần được chữa bệnh. Bạn biết môi trường quân đội rồi đấy. Ăn uống thất thường, áp lực cao, ngủ nghỉ không ổn định, đau đầu, cảm cúm, rối loạn tiêu hóa là chuyện như cơm bữa. Ban đầu, Nghê Hải Hà chỉ là một người lính như bao người khác. Nhưng rồi, một chuyện xảy ra. Một binh sĩ bị bệnh, không quá nghiêm trọng, nhưng kéo dài, không khỏi. Nghê Hải Hà đề nghị thử châm cứu. Nghe thì đơn giản, nhưng trong môi trường quân đội, việc một người chưa chính thức là bác sĩ đứng ra chữa bệnh không phải lúc nào cũng được chấp nhận ngay. Nhưng vì không còn nhiều lựa chọn, họ đồng ý. Ông tiến hành châm. Và kết quả, hiệu quả gần như ngay lập tức. Bệnh giảm, rồi khỏi. Một trường hợp, rồi hai, rồi ba. Bạn biết chuyện gì xảy ra tiếp theo không? Tin đồn bắt đầu lan. Trong quân đội, tin đồn lan nhanh hơn bạn nghĩ. Chỉ cần một người nói có ông này chữa được thì ngày hôm sau, cả doanh trại biết. Dần dần, những người có triệu chứng nhẹ bắt đầu tìm đến ông. Rồi đến những người có vấn đề phức tạp hơn. Đau mãn tính, mất ngủ, rối loạn tiêu hóa kéo dài. Và trong nhiều trường hợp, ông xử lý được. Không phải tất cả, nhưng đủ nhiều để tạo ra một điều rất quan trọng: niềm tin tập thể. Trong xã hội học, đây được gọi là emergent trust, niềm tin hình thành từ trải nghiệm chung của một nhóm người. Không cần bằng chứng khoa học, chỉ cần nhiều người cùng thấy hiệu quả. Và rồi, một cái tên xuất hiện: Thần Y Mã Tổ. Nghe có vẻ hơi phóng đại, nhưng trong bối cảnh đó, nó lại rất tự nhiên. Bởi vì với những người lính ở đó, ông không chỉ là người chữa bệnh, mà là người giúp họ tiếp tục hoạt động. Một dạng functional healer, người giúp hệ thống vận hành. Danh tiếng lan ra ngoài doanh trại. Thậm chí truyền thông cũng bắt đầu chú ý. Có người mang máy quay đến, ghi hình, phỏng vấn một người lính trẻ dùng châm cứu để chữa bệnh cho đồng đội. Nghe như một câu chuyện quá tốt để là thật. Và chính vì vậy, nó càng được lan truyền. Trong 2 năm ở Mã Tổ, Nghê Hải Hà không chỉ hành nghề y. Ông còn tiếp tục xem mệnh cho sĩ quan, cho đồng đội, cho bất kỳ ai hỏi. Và một lần nữa, độ chính xác dù không hoàn hảo vẫn đủ để giữ cho vòng lập danh tiếng tiếp tục. Bạn có để ý không? Câu chuyện của ông không có một bước bùng nổ duy nhất, mà là một chuỗi các sự kiện nhỏ tích lũy lại, giống như một đồ thị tăng trưởng đều, không quá dốc, nhưng rất ổn định. Và đây chính là kiểu phát triển nguy hiểm nhất, vì nó khó bị nhận ra cho đến khi nó đã quá lớn. Sau khi xuất ngũ, ông trở về Đài Loan. Và lúc này, ông đứng trước một lựa chọn: tiếp tục con đường y học
hay đi theo mệnh lý thứ đang mang lại danh tiếng nhanh hơn. Và điều bất ngờ là ông chọn cả hai. Ban ngày chữa bệnh, ban đêm xem mệnh. Nghe giống lịch làm việc của một người không ngủ. Và thực tế, ông cũng không ngủ nhiều. Nhưng điều khiến nhiều người chú ý hơn là một quyết định khác. Ông đổi tên từ Nghê Hải Hạ thành Phạm Vũ Long, một cái tên mang màu sắc đạo gia rõ rệt hơn. Bạn có thể xem đây là một dạng identity shift, thay đổi danh tính để phù hợp với con đường mới. Không phải hiếm, nhưng trong trường hợp này, nó đánh dấu một bước chuyển rõ ràng. Ông không còn chỉ là một người học, mà bắt đầu trở thành một người hành nghề. Và khi bắt đầu hành nghề mệnh lý, có một điều mà nhiều người nhớ rất rõ. Ông nói rất chắc, không vòng cho, không mập mờ, không kiểu có thể là, khả năng cao là, mà là sẽ như vậy. Điều này, như đã nói trước đó, vừa là điểm mạnh, vừa là điểm gây tranh cãi. Bởi vì trong một lĩnh vực mà phần lớn người ta nói mơ hồ, một người nói chắc chắn sẽ nổi bật, nhưng cũng sẽ bị nghi ngờ. Và rồi có một yếu tố nữa, giá. Ban đầu, ông lấy 3.000 đại tệ cho một lần xem. Một con số không hề nhỏ vào thời điểm đó. Tương đương thu nhập trung bình một tháng của nhiều người. Sau này, khi lượng khách tăng, ông nâng lên 5.000. Và điều kỳ lạ là người ta vẫn đến, không giảm, mà còn tăng. Trong kinh tế học, đây là một hiện tượng thú vị gọi là price signaling, giá cao, đôi khi lại tạo cảm giác giá trị cao hơn. Đắt vậy, chắc phải có gì đó. Một logic rất con người. Và thế là phòng xem mệnh của ông luôn đông. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó. Vì sao ông lại có thể đúng nhiều như vậy? Là kỹ năng? Là trực giác? Hay là một hệ thống nào đó mà chúng ta chưa hiểu? Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta cần đi sâu hơn vào cách ông nhìn thế giới. Một cách nhìn không giống với phần lớn chúng ta. Phần 10, con đường song hành, y và mệnh. Nếu bạn hỏi một người bình thường rằng vận mệnh là gì, câu trả lời thường sẽ rất mơ hồ. Có người nói đó là số phận, có người nói là do trời định, có người lại bảo tôi tự quyết định cuộc đời mình. Nghe thì mỗi người một kiểu, nhưng thật ra ai cũng đúng một phần. Còn với Nghê Hải Hạ, ông nhìn vận mệnh như một hệ thống. Không phải thứ gì đó cố định hoàn toàn, nhưng cũng không phải thứ muốn thay là thay. Ông chia vận mệnh thành 3 phần: thiên, địa, nhân. Nghe quen không? Chúng ta đã nhắc đến rồi. Nhưng lần này, ông không nói như một triết gia, mà nói như một người dùng nó để làm việc. Thiên là cái bạn sinh ra đã có, ngày tháng năm sinh, thời điểm, hoàn cảnh gia đình. Những thứ này bạn không chọn được. Nó giống như cấu hình mặc định của một chiếc máy. Địa là môi trường. Bạn sống ở đâu, làm việc ở đâu, tiếp xúc với ai. Đây là thứ có thể thay đổi, nhưng không phải lúc nào cũng dễ. Nhân là chính bạn, cách bạn suy nghĩ, quyết định, hành động. Ba yếu tố này, theo ông, mỗi cái chiếm khoảng 1/3. Và đây là điểm thú vị. Nếu bạn không thể thay đổi thiên, nhưng có thể điều chỉnh địa và nhân, thì tổng thể vẫn thay đổi. Nói cách khác, vận mệnh không hoàn toàn cố định, nhưng cũng không hoàn toàn tự do. Trong triết học, đây là một dạng compatibilism, quan điểm cho rằng tự do và định mệnh có thể cùng tồn tại. Nghe hơi học thuật, nhưng thực ra rất đời. Ví dụ đơn giản, bạn sinh ra trong một gia đình bình thường, thiên, nhưng nếu bạn chọn môi trường tốt hơn, địa, và hành động đúng, nhân, bạn vẫn có thể thay đổi cuộc đời. Không phải 100%, nhưng đáng kể. Và đây chính là nền tảng cho cách Nghê Hải Hạ xem mệnh. Ông không xem để kể chuyện, mà xem để điều chỉnh. Mệnh là để cải. Một câu nói mà ông nhắc lại nhiều lần. Nếu chỉ xem mà không thay đổi được gì, thì theo ông, đó chỉ là trang trí. Nghe khá thận, nhưng cũng hợp lý.
Từ đây, ông bắt đầu phát triển một hệ thống riêng. Ông gọi nó là tượng thuật tông. Định nghe có vẻ phức tạp, nhưng trọng tâm nằm ở một chữ: tượng. Trong cách hiểu của ông, tượng là biểu hiện bên ngoài của một điều gì đó bên trong. Giống như khuôn mặt của bạn là tượng của trạng thái bên trong. Ngôi nhà bạn ở là tượng của hoàn cảnh. Thậm chí, một quốc gia cũng có tượng. Nghe hơi trừu tượng nên ông đưa ra ví dụ. Ông nói về quốc kỳ. Quốc kỳ Trung Hoa Dân Quốc có phần thanh thiên bạch nhật ở góc trên bên trái. Theo cách nhìn truyền thống, đó là hướng đông nam. Và thực tế, lãnh thổ hiện tại cũng nằm ở góc đông nam. Ông cho rằng đó không phải ngẫu nhiên, mà là tượng phản ánh thực. Nghe có vẻ hơi gượng ép. Và đúng, đây là điểm gây tranh cãi. Một số người xem đây là interpretive bias, khi con người gán ý nghĩa cho các biểu tượng sau khi sự kiện đã xảy ra. Nhưng với ông, đó là cách đọc thế giới. Không chỉ nhìn cái đang thấy, mà tìm cái đứng sau. Ông cũng nói về quốc kỳ Nhật Bản, một vòng tròn đỏ, tượng trưng cho mặt trời. Dù từng chịu tổn thất lớn trong chiến tranh, Nhật Bản vẫn phục hồi mạnh mẽ. Ông cho rằng đó là tượng của sự tái sinh. Còn quốc kỳ Hàn Quốc dựa trên bát quái, nhưng chỉ có 4 quẻ, ông gọi là nửa giang sơn. Nghe đến đây, bạn có thể bắt đầu thấy một điều. Hệ thống của ông không phải là khoa học theo nghĩa hiện đại, mà là một dạng diễn giải. Một cách nhìn thế giới thông qua biểu tượng. Trong học thuật, điều này gần với hermeneutic, nghệ thuật diễn giải. Và như mọi hệ thống diễn giải khác, nó phụ thuộc rất nhiều vào người sử dụng. Với người không tin, nó là gán ghép. Với người tin, nó là nhìn thấu. Còn Nghê Hải Hạ, ông dùng nó như một công cụ, không chỉ để hiểu, mà để dự đoán. Và khi kết hợp tượng với các hệ thống mệnh lý như tử vi, ông tạo ra một phương pháp khá độc đáo. Không chỉ nhìn vào ngày tháng năm sinh, mà còn nhìn vào tướng mặt, khí sắc, hành vi, thậm chí cả cách một người bước vào phòng. Nghe hơi giống Sherlock Holmes phiên bản phương Đông. Nhưng thay vì suy luận logic thuần túy, ông kết hợp với hệ thống biểu tượng. Một dạng hybrid cognition, kết hợp giữa trực giác và cấu trúc. Và trong nhiều trường hợp, nó cho kết quả. Không phải lúc nào cũng đúng, nhưng đủ để duy trì niềm tin. Và cũng đủ để tạo ra tranh cãi. Bởi vì câu hỏi vẫn còn đó. Liệu ông đang thực sự thấy điều gì đó? Hay chỉ là một người cực kỳ giỏi trong việc đọc con người? Câu hỏi này đến giờ vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng. Nhưng có một điều chắc chắn: cách ông nhìn thế giới không giống với phần lớn chúng ta. Và chính điều đó đã đưa ông đến một nơi rất xa. Một nơi mà danh tiếng không còn giới hạn ở Đài Loan, mà bắt đầu lan ra thế giới. Phần 11. Danh tiếng thần toán nổi lên. Khi danh tiếng của Nghê Hải Hạ không còn gói gọn trong phạm vi Đài Loan, một điều gần như tất yếu đã xảy ra. Ông rời khỏi nơi đó. Không phải vì ông bị buộc phải đi, mà vì cơ hội ở nơi khác lớn hơn. Và điểm đến của ông là Hoa Kỳ. Nghe thì có vẻ giống một câu chuyện đi Mỹ để phát triển, nhưng trong trường hợp này, nó phức tạp hơn một chút. Bởi vì ông không chỉ mang theo hành lý, mà mang theo cả một hệ thống tư duy. Một hệ thống mà nếu đặt vào bối cảnh phương Tây, nơi y học hiện đại thống trị, thì có thể sẽ gặp không ít rào cản. Nhưng cũng chính vì vậy, nó lại trở nên đặc biệt. Những năm đầu ở Mỹ, Nghê Hải Hạ không ngay lập tức thành công. Không có chuyện vừa đến là nổi tiếng. Không có phòng khám đông khách. Không có danh tiếng lan nhanh. Thậm chí có thể nói là khá im ắng. Và nếu bạn từng chuyển đến một môi trường hoàn toàn mới, bạn sẽ hiểu cảm giác đó. Ngôn ngữ khác, văn hóa khác, cách suy nghĩ cũng khác. Những gì bạn giỏi ở nơi cũ chưa chắc được công nhận ở nơi mới.
Nhưng có một điều mà ông không thay đổi: cách ông làm việc. Ông tiếp tục nghiên cứu, tiếp tục chữa bệnh, tiếp tục quan sát. Và rồi, vào năm 1992, một sự kiện nhỏ nhưng quan trọng xảy ra. Ông gieo một quẻ, không phải để xem cho ai, mà để quyết định tương lai của chính mình. Kết quả là một quẻ trong kinh dịch Trạch Địa Tụy. Nếu bạn không quen với kinh dịch thì cứ hiểu đơn giản, mỗi quẻ là một hình ảnh tượng trưng cho một trạng thái. Trạch là nước, là đầm, là nơi tụ lại. Địa là đất, là nền tảng. Tụy là tụ hợp. Khi kết hợp lại, hình ảnh là nước tụ trên đất tạo thành hồ. Một nơi nuôi dưỡng, một nơi tích tụ, một nơi có thể tạo ra sự sống. Nghề Hải Hạ nhìn vào đó và đưa ra một quyết định: mở phòng khám. Một quyết định không nhỏ, đặc biệt là ở một nơi mà hệ thống y tế đã rất phát triển. Và vào năm 1995, ông mở hán đường Trung Nghị Y Viện tại bang Florida. Nghe tên thôi đã thấy không giống một phòng khám bình thường. Và thực tế, nó cũng không bình thường. Ban đầu, số lượng bệnh nhân không nhiều. Nhưng rồi, như một kịch bản quen thuộc, một vài ca đặc biệt xuất hiện. Những bệnh nhân mà y học hiện đại không tìm ra giải pháp rõ ràng. Những trường hợp mà bác sĩ đã thử nhiều phương pháp nhưng không hiệu quả. Và họ tìm đến ông, không phải vì tin ngay từ đầu, mà vì không còn lựa chọn. Nghe quen không? Giống hệt những gì đã xảy ra trước đó. Một vòng lặp, nhưng lần này ở một bối cảnh khác. Và rồi, một vài trường hợp có kết quả. Có người nói rằng ông đã chữa khỏi ung thư giai đoạn cuối. Có người nói ông giúp cải thiện các bệnh tự miễn như lupus, viêm khớp dạng thấp. Những tuyên bố rất lớn và cũng rất gây tranh cãi. Trong y học hiện đại, những trường hợp như vậy cần được kiểm chứng rất chặt chẽ. Và đây chính là điểm mà tranh luận học thuật xuất hiện. Một bên cho rằng đây là bằng chứng cho hiệu quả của Trung y. Một bên khác cho rằng đó là anecdotal evidence, bằng chứng dựa trên câu chuyện cá nhân, không đủ để kết luận. Và giữa hai bên đó là những bệnh nhân, những người đã trải nghiệm, những người có kết quả. Và với họ, câu hỏi có phải khoa học không đôi khi không còn quan trọng nữa. Quan trọng là họ đã khỏi. Từ đây, danh tiếng của Nghê Hải Hạ tại Florida bắt đầu tăng. Không ồn ào, không quảng bá rầm rộ, nhưng lan dần. Giống như một dòng nước, chậm nhưng chắc, số lượng bệnh nhân tăng. Các ca bệnh cũng đa dạng hơn. Từ những vấn đề đơn giản đến những trường hợp phức tạp. Và một điều thú vị xảy ra: những bệnh nhân của ông bắt đầu lên tiếng, không phải trên mạng xã hội, mà qua các kênh chính thức. Họ đề nghị cơ quan y tế địa phương xem xét đưa Trung y vào hệ thống chính quyền. Một bước đi không nhỏ. Và vào năm 2000, Nghê Hải Hạ được bổ nhiệm làm ủy viên, sau đó là phó chủ tịch Ủy ban châm cứu bang Florida. Từ một người hành nghề cá nhân trở thành một người có vị trí trong hệ thống. Một bước chuyển rất lớn. Và nếu bạn nhìn từ góc độ xã hội học, đây là một ví dụ của institutional integration, khi một hệ thống bên ngoài được chấp nhận vào hệ thống chính thức. Không phải hoàn toàn, nhưng đủ để có tiếng nói. Trong thời gian này, ông không chỉ chữa bệnh, mà còn bắt đầu giảng dạy, truyền lại kiến thức, không giữ riêng, không đóng kín, mà mở ra. Và đây là một điểm rất đáng chú ý. Bởi vì nhiều người khi đạt đến một mức độ nào đó thường giữ bí quyết. Còn ông thì không. Ông bắt đầu hệ thống hóa kiến thức của mình, viết sách, giảng bài và chuẩn bị cho một điều mà có lẽ ông đã nghĩ từ lâu: để lại di sản. Không phải danh tiếng, mà là hệ thống. Một hệ thống mà, theo ông,
có thể giúp người khác hiểu và áp dụng. Nhưng câu hỏi vẫn còn đó. Liệu những gì ông làm là một bước tiến trong y học, hay chỉ là một trường hợp đặc biệt không thể lặp lại? Câu trả lời có lẽ nằm ở những gì ông để lại sau này. Phần 12. Thần y Mã Tổ và thời quân ngũ. Khi một người bắt đầu nghĩ đến việc để lại di sản, đó thường là dấu hiệu cho thấy họ đã đi đủ xa để nhìn lại toàn bộ hành trình của mình. Với Nghê Hải Hạ, giai đoạn này không phải là lúc ông dừng lại, mà là lúc ông tăng tốc. Nghe có vẻ ngược đời, nhưng thực tế là vậy. Trong những năm đầu 2000, khi danh tiếng tại Mỹ đã ổn định, ông bắt đầu quay lại Đài Loan, không phải để hành nghề chính, mà để giảng dạy. Năm 2004, ông mở lớp Trung y. Không phải lớp lý thuyết suông, mà là lớp thực chiến. Học viên không chỉ ngồi nghe, mà trực tiếp tham gia điều trị, đối diện với bệnh nhân thật, những ca bệnh thật, và không phải là những ca đơn giản, mà là những trường hợp phức tạp, lupus, viêm khớp dạng thấp, các bệnh tự miễn, thậm chí ung thư. Nghe đến đây, nếu bạn là người có nền tảng y học hiện đại, bạn có thể sẽ hơi căng. Bởi vì những bệnh này không dễ, không có giải pháp đơn giản, và việc đưa học viên vào điều trị có thể gây tranh cãi. Nhưng với Nghê Hải Hạ, đây là cách duy nhất để học. Không phải đọc, không phải nghe, mà là làm. Trong giáo dục, đây được gọi là experiential learning, học qua trải nghiệm. Và theo nhiều nghiên cứu, đây là một trong những cách học hiệu quả nhất, nhưng cũng là cách rủi ro nhất. Bởi vì bạn không chỉ học từ thành công, mà còn từ sai lầm. Và trong y học, sai lầm không phải lúc nào cũng dễ chấp nhận. Tuy nhiên, điều khiến học viên tin tưởng không chỉ là phương pháp, mà là kết quả. Họ thấy, họ tham gia, họ chứng kiến, và từ đó niềm tin được xây dựng. Không phải từ lời nói, mà từ trải nghiệm. Trong thời gian này, Nghê Hải Hạ bắt đầu hệ thống hóa toàn bộ kiến thức của mình thành sách. Một dự án lớn, không phải một cuốn, mà là một bộ. Ông đặt tên cho nó là Nhân Kỷ. Tên nghe có vẻ đơn giản, nhưng ý nghĩa lại khá sâu. Nhân con người, kỷ kỷ cương, quy tắc. Hiểu đơn giản, đây là bộ sách về cách con người vận hành, dựa trên các kinh điển như Hoàng đế nội kinh, Thương Hàn luận, Kim quỹ yếu lược, những nền tảng của Trung y. Nhưng ông không chỉ chép lại, mà diễn giải, ứng dụng, kết nối với thực tế. Đây là một điểm quan trọng, bởi vì nhiều người học Trung y bị mắc kẹt ở lý thuyết, hiểu sách, nhưng không biết dùng. Còn Nghê Hải Hạ, ông đi theo hướng ngược lại, dùng trước, hiểu sau, và rồi hệ thống lại. Trong triết học khoa học, đây gần với inductive reasoning, đi từ thực nghiệm đến lý thuyết. Không phải lúc nào cũng chính xác, nhưng rất thực tế. Tuy nhiên, có một chi tiết khiến nhiều người chú ý. Lịch làm việc của ông. Mỗi ngày, ông chỉ ngủ 3 đến 4 tiếng. Phần còn lại, khám bệnh, giảng dạy, viết sách, nghiên cứu. Một lịch trình mà nếu bạn thử áp dụng, có thể sẽ bỏ cuộc sau 2 ngày. Và đây chính là điểm mà nhiều người bắt đầu lo lắng. Bởi vì trong y học có một nguyên tắc rất cơ bản. Cơ thể con người có giới hạn. Dù bạn giỏi đến đâu, dù bạn hiểu cơ thể đến mức nào, bạn vẫn không thể vượt qua hoàn toàn giới hạn đó. Nhưng Nghê Hải Hạ dường như không dừng lại. Có những lúc khi gặp ca bệnh khó, ông không ngủ ngay, mà đặt giấy bút bên cạnh giường. Trước khi ngủ, ông cầu nguyện. Không phải theo nghĩa tôn giáo thông thường, mà là tìm kiếm gợi ý từ những danh y trong lịch sử như Trương Trọng Cảnh, Hoa Đà. Nghe có vẻ rất đạo, nhưng với ông, đó là một phần của quá trình. Và nếu trong giấc mơ,
có điều gì đó xuất hiện. Ông sẽ thức dậy, ghi lại, rồi hôm sau thử áp dụng. Nếu bạn là người thiên về khoa học, có thể bạn sẽ nghĩ đây là subconscious processing, não bộ xử lý thông tin trong khi ngủ, rồi đưa ra giải pháp. Một cách giải thích hợp lý. Nhưng với ông, đó là linh cảm. Hai cách gọi, một hiện tượng. Và đây chính là điểm mà ranh giới giữa khoa học và niềm tin trở nên mờ đi. Sau khi hoàn thành nhân kỷ, ông bắt đầu một dự án lớn hơn, địa kỷ, và sau đó là thiên kỷ, 3 phần, tương ứng với nhân, địa, thiên, một hệ thống hoàn chỉnh. Ít nhất là theo kế hoạch, nhưng không phải kế hoạch nào cũng được hoàn thành. Và trong trường hợp này, thời gian không đứng về phía ông. Phần 13. Hệ thống tư tưởng tượng Phật Tông. Đến thời điểm này, nếu bạn nhìn lại toàn bộ hành trình của Nghê Hải Hạ, bạn sẽ thấy một điều khá rõ ràng. Ông không chỉ đang hành nghề, mà đang xây dựng một hệ thống. Một hệ thống mà trong đó, y học, mệnh lý, phong thủy và triết học không tách rời nhau. Và trung tâm của hệ thống đó là một khái niệm rất khó nắm bắt, thần. Nghe thì có vẻ mơ hồ. Nhưng với ông, thần không phải là một thực thể cụ thể, mà là cái đứng sau mọi biến hóa. Ông từng nói một câu, đại ý là sự biến hóa khó lường của âm dương gọi là thần. Nếu dịch sang ngôn ngữ hiện đại, bạn có thể hiểu thần như một dạng underlying principle, nguyên lý nền tảng mà chúng ta chưa thể mô tả đầy đủ. Và theo ông, nếu nắm được thần, thì việc hiểu tượng sẽ trở nên dễ dàng hơn. Tượng như đã nói là biểu hiện, thần là bản chất, một mối quan hệ giống như giao diện và hệ điều hành. Bạn có thể nhìn thấy giao diện, nhưng để hiểu hệ điều hành, bạn cần đi sâu hơn. Và đây chính là điểm mà hệ thống của Nghê Hải Hạ trở nên khác biệt. Ông không chỉ đọc dữ liệu, mà tìm cách cảm nhận cấu trúc phía sau. Nghe có vẻ hơi trừu tượng hóa quá mức. Và đúng, đây là điểm gây tranh cãi lớn trong học thuật. Một số người cho rằng đây là một dạng metaphysical speculation, suy đoán siêu hình, không thể kiểm chứng. Trong khi đó, những người theo trường phái phương Đông lại xem đây là cách tiếp cận toàn diện. Không phải đúng hay sai, mà là khác hệ quy chiếu. Tuy nhiên, điều khiến Nghê Hải Hạ không chỉ dừng lại ở lý thuyết là cách ông áp dụng. Ông không chỉ nói về thần, mà dùng nó để giải thích những thứ rất cụ thể. Ví dụ như tướng mặt. Ông cho rằng khuôn mặt không chỉ là hình dạng, mà là tượng của nội tâm và vận mệnh. Một người có khí sắc tốt không chỉ là khỏe mạnh, mà còn là dấu hiệu của một trạng thái cân bằng bên trong. Ngược lại, những thay đổi nhỏ như ánh mắt, sắc da có thể phản ánh những biến động sắp xảy ra. Trong tâm lý học hiện đại, có một khái niệm gọi là micro-expression, những biểu hiện rất nhỏ trên khuôn mặt có thể tiết lộ trạng thái cảm xúc. Có thể, theo một cách nào đó, Nghê Hải Hạ đang đọc những tín hiệu này, nhưng trong một hệ thống khác. Không gọi là micro-expression, mà gọi là kiến. Một cách gọi khác, nhưng có thể cùng một hiện tượng. Ông cũng nhấn mạnh rằng không thể chỉ xem mệnh qua ngày sinh, mà phải kết hợp với tướng. Mệnh tướng đồng thăng, một cụm từ mà ông dùng khá nhiều. Ý là phải nhìn cả hai. Bởi vì nếu chỉ dựa vào một hệ thống sẽ không đủ. Đây là một quan điểm khá thú vị. Trong khoa học dữ liệu, chúng ta gọi đây là multi-variable analysis, phân tích đa biến. Không dựa vào một yếu tố, mà kết hợp nhiều yếu tố để đưa ra kết luận. Tuy nhiên, điểm khác biệt là trong khoa học, các biến được định nghĩa rõ ràng. Còn trong hệ thống của ông, nhiều yếu tố mang tính cảm nhận. Và điều này khiến việc kiểm chứng trở nên khó khăn. Nhưng với ông, điều đó không phải vấn đề. Bởi vì mục tiêu của ông không phải là chứng minh, mà là sử dụng. Và trong quá trình sử dụng,
ông phát triển một phong cách rất riêng. Khi tem mệnh cho ai đó, ông không chỉ nhìn vào lá số, mà quan sát cách họ bước vào, cách họ ngồi, cách họ nói, thậm chí cả cách họ im lặng. Nghe giống như một buổi phỏng vấn hơn là tem mệnh. Nhưng với ông, tất cả đều là tượng. Và từ những tượng đó, ông tìm thần. Một quá trình mà nếu bạn nhìn từ bên ngoài có thể thấy rất chủ quan. Nhưng nếu bạn là người trong hệ thống đó lại thấy rất logic. Đây chính là cái mà trong triết học gọi là internal coherence, tính nhất quán nội tại. Một hệ thống có thể không phù hợp với hệ khác, nhưng vẫn rất chặt chẽ trong chính nó. Và Nghê Hải Hạ vận hành trong hệ thống đó một cách rất tự nhiên, không cố gắng thuyết phục, không cố gắng chứng minh, chỉ làm. Và từ việc làm đó, ông tạo ra kết quả. Không phải lúc nào cũng đúng, nhưng đủ để người ta tiếp tục tìm đến. Và cũng đủ để người ta tiếp tục tranh luận. Bởi vì đến đây, câu hỏi không còn là ông có giỏi không, mà là ông đang làm gì? Là một dạng y học khác? Hay là một hệ thống niềm tin? Hay là sự kết hợp của cả hai? Và có lẽ câu trả lời không nằm hoàn toàn ở một phía. Nhưng điều chắc chắn là hành trình của ông đang tiến đến một điểm mà mọi thứ sẽ không còn nằm trong tầm kiểm soát. Phần 14. Sự nghiệp tại Mỹ và đỉnh cao danh tiếng. Khi một người đi đủ xa trên con đường của mình, sẽ có lúc họ bắt đầu nhìn thấy giới hạn. Không phải giới hạn của kiến thức, mà là giới hạn của chính cơ thể. Với Nghê Hải Hạ, giai đoạn cuối đời không phải là lúc ông chậm lại, mà ngược lại, ông làm việc nhiều hơn bao giờ hết. Khám bệnh, giảng dạy, viết sách, nghiên cứu, một vòng lặp gần như không ngừng nghỉ. Nếu bạn nghĩ đến một ngày làm việc bình thường 8 tiếng, có nghỉ trưa, có cuối tuần, thì lịch trình của ông gần như không thuộc cùng một thế giới. Mỗi ngày chỉ ngủ 3 đến 4 tiếng. Phần còn lại là làm việc. Không phải vài ngày, mà kéo dài nhiều năm. Trong sinh lý học, cơ thể con người có một thứ gọi là homeostasis, trạng thái cân bằng nội tại. Ngủ, ăn, nghỉ đều là để duy trì trạng thái này. Khi bạn phá vỡ nó trong thời gian dài, cơ thể sẽ trả giá. Không ngay lập tức, nhưng chắc chắn. Và đây là điều mà dù ông hiểu rất rõ về cơ thể, ông dường như vẫn bỏ qua. Hoặc có lẽ ông chấp nhận. Bởi vì có một điều mà nhiều người nhận ra: ông không làm việc như một người kiếm sống, mà như một người đang chạy đua với thời gian. Một cảm giác rất khó giải thích. Nhưng nếu bạn từng có một việc mà bạn biết mình phải làm xong, bạn sẽ hiểu. Trong những năm cuối đời, ông tiếp tục viết. Sau nhân kỷ, ông bắt đầu địa kỷ, một phần quan trọng trong hệ thống mà ông xây dựng. Nhưng tiến độ không như mong muốn. Công việc quá nhiều, thời gian quá ít, và cơ thể không còn như trước. Tuy nhiên, ông vẫn không dừng. Có những đêm khi gặp ca bệnh khó, ông không ngủ, mà suy nghĩ, ghi chép, thậm chí chờ đợi. Chờ một ý tưởng, một hướng đi. Và như đã kể, ông tin rằng những gợi ý có thể đến trong giấc mơ. Nghe có vẻ lạ, nhưng trong khoa học có không ít trường hợp các nhà nghiên cứu tìm ra giải pháp khi ngủ. Não bộ tiếp tục xử lý thông tin, kết nối và đưa ra kết quả. Một dạng applied processing. Nhưng với ông, đó không chỉ là hoạt động của não, mà là một dạng kết nối giữa hiện tại và quá khứ, giữa bản thân và những người đi trước. Bạn có thể tin hoặc không, nhưng điều quan trọng là ông tin, và ông hành động theo niềm tin đó. Cho đến một đêm, ngày 29 tháng 5 năm 2012, không có dấu hiệu báo trước rõ ràng, không có một sự kiện kịch tính, chỉ là ông rơi vào hôn mê tại nhà riêng ở Đài Bắc.
gia đình đưa ông đến bệnh viện Đại học Y khoa Đài Bắc cấp cứu, theo dõi, chờ đợi, nhưng ông không tỉnh lại. 3 ngày sau, ông qua đời ở tuổi 59. Một độ tuổi mà nếu nhìn theo cách thông thường vẫn còn rất nhiều thời gian phía trước. Chẩn đoán chính thức suy tim phổi, một nguyên nhân không hiếm, đặc biệt với những người làm việc quá sức trong thời gian dài. Nhưng điều khiến nhiều người chú ý không chỉ là cái chết, mà là những gì xảy ra sau đó. Không có tang lễ lớn, không tổ chức rầm rộ, chỉ là một buổi tưởng niệm nhỏ do gia đình và học trò tổ chức. Một buổi hòa nhạc yên lặng, không phô trương. Một cách kết thúc khá giống với cách ông sống. Nhưng bên ngoài, những câu chuyện bắt đầu xuất hiện. Có người nói ông mất vì làm việc quá sức. Điều này hợp lý. Có người nói ông đã tiết lộ thiên cơ quá nhiều. Nghe có vẻ huyền. Có người thậm chí nói ông chưa chết, chỉ là chọn cách rút lui, một dạng ẩn thế. Nghe giống phim. Nhưng những câu chuyện như vậy luôn xuất hiện khi một nhân vật gây ảnh hưởng qua đời. Trong xã hội học, đây là hiện tượng myth-making, quá trình tạo ra huyền thoại sau cái chết. Khi một người đủ đặc biệt, câu chuyện về họ sẽ không dừng lại, mà tiếp tục phát triển, thêm thắt, biến đổi, và đôi khi vượt xa thực tế. Nhưng có một chi tiết mà nhiều người nhắc đến. Trần Nghê Hải Hà đã từng nói về cái chết của chính mình. Không phải theo kiểu tôi sẽ chết ngày này giờ này, mà là một sự nhận thức rằng ông không có nhiều thời gian. Nếu điều này là thật, thì câu hỏi đặt ra là ông có thể dự đoán số phận của người khác. Vậy tại sao không thay đổi được số phận của chính mình? Hay là ông đã chọn không thay đổi? Câu hỏi này không dễ trả lời. Và có lẽ câu trả lời không nằm ở y học, cũng không nằm ở mệnh lý, mà nằm ở một thứ khác. Thứ mà ông từng nhắc đến, nhưng không bao giờ giải thích rõ ràng. Đức và nghiệp, phần 15, cái chết và những tranh cãi cuối cùng. Đến đây, nếu bạn ngồi lại và nhìn toàn bộ câu chuyện, có lẽ bạn sẽ bắt đầu cảm thấy chậm lại một chút. Không phải vì câu chuyện kết thúc, mà vì nó mở ra quá nhiều câu hỏi. Nghê Hải Hà là ai? Một danh y, một nhà mệnh lý, một người tu đạo, hay chỉ đơn giản là một con người cực kỳ đặc biệt trong cách quan sát và hiểu thế giới? Có thể ông là tất cả những điều đó, và cũng có thể không hoàn toàn là điều nào trong số đó. Bởi vì điều thú vị nhất trong câu chuyện này không phải là những gì ông đã làm, mà là cách ông nhìn. Ông từng nói, mục đích của việc xem mệnh là để cải mệnh. Không phải để biết trước rồi lo lắng, không phải để dự đoán rồi chờ đợi, mà là để thay đổi. Một quan điểm rất khác so với cách nhiều người tiếp cận. Bởi vì phần lớn chúng ta khi nghe đến số phận thường nghĩ đến thứ gì đó cố định, không thể thay đổi. Nhưng với ông, số phận giống như một dòng chảy, có hướng nhưng không hoàn toàn bị khóa. Bạn không thể đổi nguồn, nhưng có thể đổi cách bạn đi. Trong triết học, điều này gần với khái niệm agency, khả năng con người tác động đến cuộc đời mình trong một hệ thống có ràng buộc. Không tuyệt đối, nhưng cũng không vô nghĩa. Và khi kết hợp với thiên, địa, nhân, ông tạo ra một cách nhìn khá thực tế. Thiên không đổi, địa có thể điều chỉnh, nhân hoàn toàn nằm trong tay bạn. Ba phần đó, nếu bạn thay đổi được hai, thì tổng thể sẽ khác. Nghe đơn giản, nhưng nếu nghĩ kỹ lại rất khó. Bởi vì địa không chỉ là nơi bạn ở, mà là môi trường, mối quan hệ, hoàn cảnh. Và nhân không chỉ là hành động, mà là cách bạn nghĩ, cách bạn phản ứng, cách bạn chọn. Những thứ này
không dễ thay đổi. Nhưng theo ông, đó mới là phần quan trọng. Không phải lá số, không phải quẻ, không phải những gì đã định, mà là cách bạn sống. Và ở đây, câu chuyện quay lại một điểm mà ông chỉ nhắc nhẹ, nhưng lại rất sâu. Đức và nghiệp, hai khái niệm mà nếu bạn lớn lên trong văn hóa phương Đông, bạn sẽ nghe rất nhiều. Nhưng hiếm khi dừng lại để hiểu. Đức không chỉ là làm việc tốt, mà là cách bạn đối xử với thế giới, cách bạn nghĩ về người khác, cách bạn hành xử khi không ai nhìn. Nghiệp không chỉ là hậu quả, mà là chuỗi những lựa chọn, tích lũy, lặp lại và dần dần định hình kết quả. Nếu nhìn theo cách này thì vận mệnh không còn là thứ gì đó bí ẩn, mà là một hệ quả phức tạp, nhiều lớp nhưng vẫn có logic. Và nếu vậy thì việc cải mệnh không phải là thay đổi một điều gì đó từ bên ngoài, mà là thay đổi từ bên trong. Nghe giống self-help không? Có thể, nhưng điểm khác biệt là ông không nói theo kiểu động lực, mà theo kiểu quan sát. Không bảo bạn hãy cố gắng, mà nói nếu bạn làm thế này, kết quả sẽ thế kia. Một cách tiếp cận khá lành, nhưng lại rõ. Và có lẽ chính vì vậy mà câu chuyện của ông vẫn tồn tại. Không phải vì mọi người đều tin, mà vì không thể dễ dàng bác bỏ. Nó nằm ở giữa khoa học và niềm tin, giữa logic và trực giác, giữa cái có thể đo lường và cái chỉ có thể cảm nhận. Và ở giữa đó là một con người đã sống, đã làm việc, đã để lại dấu ấn, rồi rời đi. Không ồn ào, không kết luận, chỉ để lại câu hỏi. Có lẽ điều quan trọng không phải là bạn tin hay không, mà là bạn sẽ làm gì với những gì bạn nghe được. Bạn sẽ xem nó như một câu chuyện, một huyền thoại, hay một góc nhìn khác về cuộc sống. Và nếu có một điều nhỏ mà bạn mang theo sau câu chuyện này, có lẽ là thế này: không phải mọi thứ đều nằm trong tay bạn, nhưng cũng không phải không có gì nằm trong tay bạn. Phần còn lại là cách bạn chọn. Không gian bắt đầu yên hơn một chút. Những hình ảnh vừa rồi, nếu bạn để ý, dường như cũng chậm lại. Không còn những sự kiện dồn dập, không còn những câu hỏi dồn dập, chỉ còn lại một cảm giác nhẹ, như khi bạn vừa đọc xong một câu chuyện dài và không cần phải hiểu hết, chỉ cần cảm nhận. Nếu bạn đang nằm xuống, có thể bạn sẽ thấy cơ thể mình thả lỏng hơn một chút, hơi thở chậm lại, nhịp suy nghĩ cũng dịu xuống. Và có thể ở đâu đó trong đầu, một vài câu hỏi vẫn còn, nhưng không cần trả lời ngay. Chúng có thể ở đó, nhẹ nhàng, không vội, giống như cách một dòng nước trôi. Không cần biết nó sẽ đi đâu, chỉ cần biết nó đang chảy, và bạn chỉ cần ở đây. Trong khoảnh khắc này, yên tĩnh, chậm rãi và đủ. Chúc ngủ ngon.